Trong suốt chiều dài lịch sử, dân tộc Việt Nam luôn phải đối mặt với nhiều cuộc xâm lược từ bên ngoài. Nhưng cũng chính trong những thời điểm khó khăn ấy, tinh thần đoàn kết, ý chí bảo vệ đất nước của nhân dân ta lại được thể hiện mạnh mẽ. Và hôm nay, nhóm chúng em sẽ trình bày một số cuộc kháng chiến tiêu biểu đã làm nên những chiến thắng oanh liệt, góp phần giữ vững nền độc lập của dân tộc Việt Nam. Chiến thắng Bạch Đằng năm 938 là một dấu mốc vô cùng quan trọng trong lịch sử nước ta. Người chỉ huy cuộc kháng chiến này là Ngô Quyền. Với chiến thuật cắm cọc trên sông Bạch Đằng, ông đã đánh bại hoàn toàn quân Nam Hán. Chiến thắng này không chỉ đập tan âm mưu xâm lược mà còn chấm dứt hơn 1.000 năm Bắc thuộc, mở ra thời kỳ độc lập lâu dài cho dân tộc Việt Nam. Đây cũng được xem là một trong những chiến thắng vĩ đại nhất trong lịch sử quân sự của nước nhà. Chiến thắng Bạch Đằng gắn liền với một chiến thuật quân sự độc đáo và kinh điển trong lịch sử thế giới. Đầu tiên, Ngô Quyền đã ra lệnh cho quân dân đóng hàng nghìn cọc gỗ lim, bịt sắt nhọn xuống lòng sông Bạch Đằng, lợi dụng sự lên xuống của thủy triều. Chiến thuật là giả thua để nhiều đoàn thuyền chiến lớn của địch do Hoàng Thao chỉ huy tiến sâu vào bãi cọc khi nước thủy triều đang lên cao. Và đây là chìa khóa của chiến thắng. Khi thủy triều bắt đầu rút mạnh, bãi cọc nhô lên, thuyền địch bị mắc cạn và bị vỡ. Quân ta từ hai bên bờ, theo lệnh của Ngô Quyền, tổng tấn công ào ạt. Quân Nam Hán hoàn toàn không kịp trở tay và đã bị tiêu diệt tan tác. Chiến thắng Bạch Đằng năm 938 là một chiến thắng trọn vẹn và vĩ đại. Thủ lĩnh địch là Hoàng Thao tử trận, quân Nam Hán bị tiêu diệt hoàn toàn. Ý nghĩa quan trọng nhất là đã chấm dứt được thời kỳ Bắc thuộc kéo dài hơn 1.000 năm, khẳng định trí tuệ và bản lĩnh của dân tộc Việt Nam trong công cuộc giữ nước. Sau chiến thắng, Ngô Quyền lên ngôi vua, lập ra nhà Ngô, chính thức mở ra kỷ nguyên độc lập tự chủ lâu dài cho dân tộc. Nhưng chỉ sau chưa đầy 50 năm độc lập, đất nước lại đứng trước thử thách mới. Năm 979, vua Đinh Tiên Hoàng và con trai bị ám sát, triều đình nhà Đinh rơi vào rối ren. Lợi dụng thời cơ này, nhà Tống, một đế quốc hùng mạnh bấy giờ, đã huy động hơn 4 vạn quân ráo riết tiến đánh Đại Cổ Việt. Trước tình thế nguy cấp, toàn dân và quân đã đồng lòng tôn Lê Hoàn lên làm vua, tức Lê Đại Hành, để thống nhất sự lãnh đạo, đưa đất nước thoát khỏi hiểm nguy. Lê Hoàn chính là vị chỉ huy tài ba của cuộc kháng chiến này. Dưới sự chỉ huy của Lê Hoàn, quân và dân ta đã chủ động xây dựng các phòng tuyến vững chắc, bố trí lực lượng tại các điểm chiến lược, đặc biệt là khu vực sông Lục Đầu. Ta đã thắng lớn trong các trận chiến trên bộ và biển, tiêu biểu là trận Lục Đầu và các trận giao tranh ác liệt khác, khiến quân Tống bị thiệt hại nặng nề. Quân Tống buộc phải rút lui về khu vực sông Bạch Đằng, con sông gắn liền với chiến thắng 938, để tìm cách hội quân và thoát thân. Và lịch sử lại một lần nữa chứng kiến sự khắc nghiệt của sông Bạch Đằng với quân xâm lược. Vào ngày 28 tháng 4 năm 981, Lê Hoàn đã tái sử dụng chiến thuật cọc gỗ kinh điển kết hợp với mai phục. Quân ta đã tiêu diệt chủ lực thủy quân Tống, giết chết tướng giặc là Hầu Nhân Bảo. Kết quả, toàn bộ quân Tống phải rút về nước, bảo vệ vững chắc nền độc lập dân tộc và đã khẳng định uy thế của nhà nước Đại Cổ Việt, mở ra thời kỳ phát triển rực rỡ dưới thời nhà Tiền Lê. Chúng ta cùng đến với cuộc kháng chiến thứ 3, nổi bật với chiến lược vô cùng táo bạo của vị tướng tài ba Lý Thường Kiệt. Khi biết quân Tống đang ráo riết chuẩn bị binh lực để xâm lược Đại Việt, Lý Thường Kiệt đã áp dụng kế sách tiên phát chế nhân, tức là đánh trước để giành thế chủ động. Ông đã chủ động đem hơn 10 vạn quân tiến công thẳng vào đất Tống, đánh phá 3 căn cứ hậu cần quan trọng là Ung, Khâm, Liêm. Hành động này không chỉ phá hủy toàn bộ kho lương thực, khí giới của địch, mà còn đánh sập tinh thần và triệt tiêu kế hoạch xâm lược ban đầu của nhà Tống, buộc chúng phải thay đổi hoàn toàn chiến lược. Sau thất bại bất ngờ ở giai đoạn 1, quân Tống đã
tức tốc huy động tới 30 vạn quân tiến vào Đại Việt bằng đường bộ. Để đối phó với đội quân hùng hậu này, Lý Thường Kiệt đã xây dựng một phòng tuyến phòng thủ kiên cố dọc bờ sông Nam Cầu, tên cổ là sông Như Nguyệt. Sông Như Nguyệt trở thành một chiến hào tự nhiên hiểm trở. Quân Tống đã tổ chức nhiều đợt tấn công liều lĩnh hòng vượt qua sông, nhưng đều bị quân ta đánh bại và đẩy lùi. Chính tại đây, bài thơ Nam Quốc Sơn Hà đã vang lên như một lời tuyên ngôn độc lập hùng hồn, cổ vũ tinh thần chiến đấu của quân dân ta. Sau thời gian dài bị cầm chân, quân Tống rơi vào cảnh thiếu lương thực, mệt mỏi và tinh thần suy sụp. Nắm lấy thời cơ này, Lý Thường Kiệt bất ngờ tổ chức tấn công vượt sông phản công vào doanh trại của địch, khiến chúng hoàn toàn bị bất ngờ và đại bại. Quân Tống bị tổn thất nặng nề, buộc phải cầu hòa và rút quân về nước. Chiến thắng này không chỉ là bảo vệ độc lập, mà còn là một ví dụ tuyệt vời về nghệ thuật kết thúc chiến tranh bằng biện pháp hòa bình, khẳng định sức mạnh quân sự và tài ngoại giao của Lý Thường Kiệt. Chúng ta cùng chuyển sang một thử thách mới kinh hoàng của dân tộc. Đối mặt với đế chế Mông Cổ, quân đội được mệnh danh là bất khả chiến bại trên thế giới lúc bấy giờ. Năm 1258, đội quân Mông Cổ hung hãn lần đầu tiên tiến đánh Đại Việt. Cuộc chiến diễn ra dưới sự lãnh đạo tài tình của nhà Trần. Để bảo toàn lực lượng trước đội kỵ binh mạnh mẽ của Mông Cổ, triều đình nhà Trần đã thực hiện một chiến thuật độc đáo, đó là vườn không nhà trống, chủ động rút lui. Khi quân Mông Cổ tràn vào Thăng Long, chúng chỉ tìm thấy một thành phố trống rỗng. Chiến thuật vườn không nhà trống đã làm quân địch rơi vào tình trạng thiếu lương thực trầm trọng, tinh thần suy giảm. Đây là đòn đánh vào hậu cần hiệu quả nhất. Chỉ sau khoảng 9 ngày chiếm thành, quân ta đã tổ chức phản công mạnh mẽ tại Đông Bộ Đầu. Quân Mông Cổ không chịu nổi sự tiêu hao và phải tháo chạy. Đây là một chiến thắng chớp nhoáng chỉ diễn ra trong vòng 15 ngày. Lần đầu tiên đội quân Mông Cổ bại trận ở Đông Nam Á. Chiến thắng lần thứ nhất chống quân Mông Cổ có ý nghĩa lịch sử to lớn. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử đội quân Mông Cổ hùng mạnh phải chịu thất bại và rút lui, khẳng định tài năng quân sự và sự đoàn kết của quân dân nhà Trần. Chiến thắng này cũng là bài học kinh nghiệm quý giá, tạo tiền đề cho những chiến công vĩ đại hơn trong lần kháng chiến thứ hai tiếp theo. Năm 1285, đế chế Nguyên, tức nhà Nguyên, sau khi Mông Cổ chiếm Trung Quốc, trở lại với quy mô lớn hơn, quyết tâm xóa sổ Đại Việt. Nhưng nhà Trần đã có sự chuẩn bị vô cùng chu đáo. Đó là đã tổ chức các hội nghị Bình Than, bàn kế hoạch đánh giặc, quyết tâm chống ngoại xâm, hội nghị Diên Hồng. Các bồ lão đã tham gia bàn kế, thể hiện tinh thần vua tôi đồng lòng, anh em hòa thuận và ý chí toàn dân đánh giặc. Cùng với đó, hịch tướng sĩ của Trần Quốc Tuấn ra đời, khích lệ tinh thần binh sĩ với lời thề giết giặc Nguyên. Khí thế này tạo nên hào khí Đông A lừng lẫy. Lần này, khi quân Mông Nguyên tiến vào rất mạnh, buộc quân ta phải tái áp dụng chiến thuật rút lui chiến lược để bảo toàn lực lượng và đẩy địch vào thế bị động. Sau khi địch mệt mỏi và rệu rã vì thiếu lương thực, quân Trần do Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn chỉ huy đã tổ chức tổng phản công vĩ đại trên khắp các mặt trận. Hàm Tử, Trương Dương, Tây Kết là những trận đánh quyết định liên tiếp đè bẹp các quân lớn của địch. Chỉ trong thời gian ngắn, quân Trần đã giải phóng Thăng Long, buộc địch phải tháo chạy toán loạn. Nhiều tướng giặc như Toa Đô, Lý Hằng bị tiêu diệt. Thắng lợi của chiến dịch phản công tại các cứ điểm Hàng Tử, Trương Dương, Tây Kết đã mang lại một kết quả vang dội và toàn diện. Quân ta đã tiêu diệt gần như hoàn toàn đội quân xâm lược hùng mạnh của nhà Nguyên trong chiến dịch năm 1285. Nhiều tướng giặc bị bắt sống hoặc tử trận, điển hình như Toa Đô. Chiến thắng này khẳng định sự tài tình của Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn và tinh thần sát thát, cháy bỏng của quân dân nhà Trần. Cùng với chiến thắng lần thứ nhất, chiến thắng năm 1285 là một trong những chiến thắng vĩ đại nhất trong lịch sử chống ngoại xâm, tiếp tục bảo vệ vững chắc nền độc lập,
tự chủ của nước Đại Việt trước thế lực cường bạo nhất châu Á thời bấy giờ. Sau 2 lần thất bại, năm 1287, quân Nguyên lại mở cuộc xâm lược lần thứ 3 với sự chuẩn bị kỹ lưỡng hơn, chia thành 3 mũi tiến công. Tuy nhiên, nhà Trần đã hoàn toàn nắm được ý đồ của địch. Ta tiếp tục thực hiện kế sách vườn không nhà trống lần thứ 3, khiến quân địch dù mạnh nhưng vẫn rơi vào tình trạng đói kém, mệt mỏi khi vào đến Thăng Long. Chiến lược then chốt lần này là tập trung đánh vào điểm yếu chí mạng của địch là hậu cần. Trận đánh quyết định ở Vân Đồn do Trần Khánh Dư chỉ huy đã tiêu diệt hoàn toàn thuyền lương của tướng Trương Văn Hổ. Điều này cắt đứt hoàn toàn nguồn tiếp tế, đẩy hàng vạn quân Nguyên vào tuyệt vọng. Chiến thắng lần này được kết thúc tại một địa danh quen thuộc, đó là sông Bạch Đằng. Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn đã cho tái lập bãi cọc ngầm trên sông Bạch Đằng, nơi Ngô Quyền từng thắng năm 938, và dụ toàn bộ thủy quân rút lui của địch vào trận địa trước khi nước triều đang lên. Khi thủy triều rút nhanh, thuyền địch bị mắc cạn và bị cọc đâm thủng, quân ta từ các ngả đồng loạt tổng tấn công, tiêu diệt và bắt sống gần như toàn bộ thủy quân Nguyên. Đây là một trong những trận thủy chiến vĩ đại nhất của lịch sử. Chiến thắng Bạch Đằng năm 1288 là trận đánh quyết định chấm dứt hoàn toàn mưu đồ xâm lược Đại Việt của đế chế Mông Nguyên. 3 lần đánh bại quân đội Mông Nguyên là một kỳ tích không chỉ của Việt Nam mà còn là một trong những chiến thắng vĩ đại nhất lịch sử nhân loại thời Trung Đại. Nó khẳng định tinh thần đoàn kết vững chắc của toàn dân Đại Việt và thiên tài quân sự của Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn và nhà Trần. Chúng ta cùng chuyển đến thế kỷ 18 với cuộc đối đầu ở phía Nam. Năm 1785, năm Vạn Quân Xiêm, theo Nguyễn Ánh tiến hành xâm lược nước ta, Tây Sơn dưới sự lãnh đạo của Nguyễn Huệ đã tổ chức một trận mai phục thần tốc tại khu vực Rạch Gầm, Xoài Mút, Tiền Giang. Đêm 19, rạng sáng ngày 20 tháng 1 năm 1785, quân Tây Sơn bất ngờ đồng loạt tấn công giữa ngã ba sông, lợi dụng địa hình hiểm trở và thủy triều. Chiến thuật này đã giam vây và tiêu diệt gần như toàn bộ thủy binh của địch. Trận Rạch Gầm Xoài Mút là một chiến thắng hoàn hảo. Quân Tây Sơn đã tiêu diệt gần 4 vạn quân Xiêm, đập tan âm mưu xâm lược, bảo vệ vùng đất phía Nam của Tổ quốc. Chiến thắng này một lần nữa khẳng định thiên tài quân sự của Nguyễn Huệ, người sau này sẽ trở thành hoàng đế Quang Trung. Năm 1789, đất nước lại đứng trước nguy cơ khi vua Lê Chiêu Thống cầu cứu nhà Thanh Trung Quốc, dẫn đến việc 29 vạn quân Thanh tràn vào Thăng Long. Trước tình thế cấp bách, Nguyễn Huệ đã cấp tốc lên ngôi hoàng đế, lấy hiệu là Quang Trung, trực tiếp lãnh đạo kháng chiến. Hoàng đế Quang Trung đã thực hiện cuộc hành quân thần tốc từ Phú Xuân, Huế ra Bắc chỉ trong thời gian ngắn ngủi, thể hiện quyết tâm và tài năng phi thường. Hoàng đế Quang Trung đã chỉ huy một chiến dịch quân sự chưa từng có trong lịch sử. Ngày mùng 5 Tết Kỷ Dậu năm 1789, quân Tây Sơn đồng loạt tấn công các cứ điểm quan trọng của địch. Trận Ngọc Hồi đã sử dụng lá chắn bằng ván gỗ lớn và voi chiến. Trận Đống Đa đánh vào đồn Khương Thượng là những trận đánh quyết liệt. Quân Thanh tan vỡ hoàn toàn. Tổng chỉ huy Tôn Sĩ Nghị hoảng sợ phải bỏ cả Ân Tín, vượt sông Hồng tháo chạy về nước. Quân ta đã giải phóng Thăng Long vào đúng ngày mùng 5 Tết. Chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa là sự kiện lịch sử không chỉ là giải phóng Thăng Long mà còn đập tan ý chí xâm lược của đế chế Thanh, giữ vững độc lập cho dân tộc, khẳng định thiên tài quân sự xuất chúng của Hoàng đế Quang Trung, người đã tạo nên một kỳ tích quân sự vĩ đại nhất trong lịch sử chống ngoại xâm của dân tộc ta. Trên đây là phần thuyết trình của nhóm chúng em. Cảm ơn cô đã lắng nghe.